Giữa cơn giận dữ dội của Trung Quốc liên quan đến vấn đề Mỹ viện trợ 2,5 triệu liều vaccine Covid-19 cho Đài Loan bỗng có động thái bất ngờ khi chỉ thẳng mặt Trung Quốc là nhân tố làm đóng băng quan hệ giữa hai bờ eo biển. Trong bối cảnh quan hệ với Trung Quốc căng thẳng gần như lên mức đỉnh điểm, Nhật Bản và Mỹ thông báo sắp tổ chức tập trận chung quy mô lớn. Trung Quốc lại tiếp tục bị réo tên về vấn đề nhân quyền. Mới đây hơn 40 quốc gia ra tuyên bố chung hối thúc chính quyền Bắc Kinh cho phép tiếp cận Tân Cương để điều tra về các cáo buộc hơn 1 triệu người thiểu số tại đây đã bị giam giữ bất hợp pháp, bị tra tấn hoặc cưỡng bức lao động. Giữa lúc đó, Trung Quốc thay đại sứ tại Mỹ có thâm niên nhất sau 8 năm. Tại châu Âu, sau EU, đến lượt Mỹ và Anh công bố các biện pháp trừng phạt bổ sung nhắm vào Belarus. Nga kỷ niệm 80 năm chiến tranh vệ quốc chống phát xít. Đức cho rằng luật LGBT mới của Hungary mâu thuẫn với các giá trị của EU. Các thông tin đáng chú ý khác, Úc phản đối UNESCO đưa rạn san hô Great Barrier vào danh sách nguy hiểm, ám chỉ Bắc Kinh đứng sau việc này. Hàn Quốc kêu gọi nhanh chóng đưa Triều Tiên trở lại bàn đàm phán. Trung Quốc thành lập viện nghiên cứu câu kỳ tử đầu tiên trên thế giới. Đức thử nghiệm taxi bay sẵn sàng đưa vào hoạt động trong Thế vận hội mùa hè 2024. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu sẽ là một thông tin về mối quan hệ căng thẳng giữa Đài Loan và Trung Quốc. Vào thứ Hai ngày 21 tháng 6, Bộ trưởng Hội đồng các vấn đề đại lục của Đài Loan Chiêu Tai-san đã chỉ ra rằng vào năm 2016, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã nói rằng các mối quan hệ xuyên eo biển có thể được nối lại bất cứ lúc nào với các điều kiện tiên quyết là dân chủ, có đi có lại, hòa bình và đối thoại. Tuy nhiên đáp lại, Trung Quốc đưa hàng loạt các máy bay và tàu quân sự quấy rối Đài Loan hàng ngày. Không những thế, Bắc Kinh còn ngăn cản hòn đảo tham gia vào các tổ chức quốc tế. Với tất cả những hành động này, ông Chiêu cho rằng chính Trung Quốc đang đóng băng mối quan hệ giữa hai bờ eo biển chứ không phải là ai khác. Theo Liberty Times, Bộ trưởng Hội đồng các vấn đề đại lục của Đài Loan Chiêu Tai-san cho rằng cụm từ thuyết phục mọi người bằng sức mạnh mà Trung Quốc thường xuyên sử dụng vốn được xem là một phần trong văn hóa Trung Quốc, không phải là một chiến lược để thu hút sự ủng hộ. Ông Chiêu cho rằng thay vào đó Trung Quốc nên cố gắng thuyết phục mọi người thông qua đạo đức. Ông Chiêu còn chỉ ra rằng vào năm 2016, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã nói các mối quan hệ xuyên eo biển có thể được nối lại bất cứ lúc nào với các điều kiện tiên quyết là dân chủ, có đi có lại, hòa bình và đối thoại. Tuy nhiên, đáp lại, Trung Quốc đưa ra hàng loạt các máy bay và tàu quân sự quấy rối Đài Loan hàng ngày. Không những thế, Bắc Kinh còn ngăn cản hòn đảo tham gia vào các tổ chức quốc tế. Với tất cả những hành động này, càng làm đóng băng hơn nữa mối quan hệ giữa hai bờ eo biển. Ông Chiêu bày tỏ hy vọng sẽ có thể tăng cường giao lưu với người dân bên kia eo biển, mong cho quan hệ giữa hai bên được ấm lại. Tuy nhiên, ông Chiêu thừa nhận rằng điều này sẽ mất khá nhiều thời gian do sự khác biệt trong hệ thống chính trị và các giá trị cốt lõi mà hai bên theo đuổi. Bình luận về việc các nhà ngoại giao Đài Loan rút khỏi Hồng Kông gần đây, ông Chiêu cho biết mức độ tự chủ của đặc khu này ngày càng yếu do các cuộc bầu cử của Hồng Kông giờ đây đã bị Bắc Kinh kiểm soát. Ông nói thêm rằng hy vọng Đài Loan và Hồng Kông sẽ tiếp tục duy trì các mối quan hệ kinh tế và văn hóa cùng có lợi dựa trên thỏa thuận song phương đã ký năm 2011. Thưa quý vị, từ ngày 20 tháng 6, các nhân viên làm việc trong văn phòng đại diện Đài Loan tại Hồng Kông sẽ rời đi sau khi chính quyền đặc khu yêu cầu họ ký văn bản ủng hộ chính sách một Trung Quốc. Và vào ngày 22 vừa qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ ông Ned Price nhắc lại sự ủng hộ của Washington đối với Đài Bắc và trấn an hòn đảo không nên sợ hãi trước các lời đe dọa của Bắc Kinh. Sau khi các nhà ngoại giao Đài Loan rút khỏi Hồng Kông do bị buộc phải ký vào văn bản thừa nhận nguyên tắc một Trung Quốc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price đã tiếp tục nhấn mạnh sự ủng hộ của Washington dành cho Đài Bắc. Theo thông cáo báo chí của Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Price tuyên bố rằng chính quyền của ông Biden cam kết mở rộng quan hệ với Đài Loan vì đây là khu vực dân chủ hàng đầu và là đối tác kinh tế an ninh quan trọng. Ông nói thêm, văn bản hướng dẫn mới của Bộ về trao đổi với Đài Loan đã được triển khai, qua đó cung cấp một cách rõ ràng về cách thực hiện chính sách một Trung Quốc của Washington. Ông Price trấn an Đài Loan rằng bất chấp Bắc Kinh tiếp tục đe dọa người dân Đài Loan, thì Mỹ sẽ đứng về phía Đài Loan khi đối mặt với những lời đe dọa như vậy. Đồng thời ngỏ ý đứng về phía người dân yêu dân chủ ở Hồng Kông, vốn đang bị kềm hãm quyền tự do ngôn luận và để ngăn chặn bất đồng chính kiến.
Hôm thứ Ba 22 tháng 6, hơn 40 quốc gia đã ra một tuyên bố chung hối thúc Trung Quốc cho phép người đứng đầu cơ quan nhân quyền của Liên Hiệp Quốc tiếp cận ngay lập tức khu tự trị Tân Cương để xem xét các báo cáo rằng hơn 1 triệu người đã bị giam giữ bất hợp pháp, bị tra tấn hoặc là cưỡng bức lao động. Tuyên bố chung về Trung Quốc đã được Đại sứ Canada Leslie Norton thay mặt cho các quốc gia bao gồm Úc, Anh, Pháp, Đức, Nhật Bản và Hoa Kỳ đọc trước Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc nhằm gây sức ép mạnh mẽ lên chính quyền Bắc Kinh. Vào ngày 22 tháng 6, Đại sứ Canada Leslie Norton thay mặt cho các nước bao gồm Úc, Anh, Pháp, Đức, Nhật Bản và Hoa Kỳ đọc trước Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc tuyên bố chung. Trong đó có đề cập rằng 40 quốc gia đã hối thúc Trung Quốc cho phép tiếp cận ngay lập tức khu tự trị Tân Cương để xem xét các báo cáo rằng hơn 1 triệu người đã bị giam giữ, tra tấn và cưỡng bức tại đây. Bắc Kinh phủ nhận mọi cáo buộc lạm dụng người Duy Ngô Nhĩ và mô tả đây là các cơ sở đào tạo nghề để chống lại chủ nghĩa cực đoan tôn giáo. Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc bà Michelle Bachelet tuyên bố, chúng tôi kêu gọi Trung Quốc cho phép các quan sát viên độc lập tiếp cận ngay lập tức, có ý nghĩa và không bị gò bó để vào điều tra ở khu tự trị Tân Cương. Văn phòng của bà Bachelet đã đàm phán về quyền truy cập Tân Cương kể từ tháng 9 năm 2018. Tuyên bố do Canada dẫn đầu đã trích dẫn các báo cáo về các vụ tra tấn, cưỡng bức, triệt sản, bạo lực tình dục và buộc tách trẻ em khỏi cha mẹ của chúng. Ngoài ra, tuyên bố chung này cũng chỉ trích việc Trung Quốc áp luật an ninh quốc gia lên đặc khu hành chính Hồng Kông, trong đó định nghĩa những gì Trung Quốc cho là lật đổ, ly khai và khủng bố và thông đồng với nước ngoài, với mức phạt có thể lên đến tù chung thân. Vào ngày 21 tháng 6 vừa qua, Bộ Tài chính Mỹ đã thông báo áp đặt các lệnh trừng phạt nhằm vào hàng chục cá nhân và thực thể của Belarus liên quan đến việc Belarus buộc một máy bay dân sự của hãng hàng không Ryanair của Ireland hạ cánh khẩn cấp để kiểm tra an ninh. Trước đó, cùng ngày EU cũng đã ra quyết định tương tự nhằm gây sức ép đối với Tổng thống Alexander Lukashenko. Vào ngày 21 tháng 6, Bộ Tài chính Mỹ thông báo áp đặt các lệnh trừng phạt nhằm vào hàng chục cá nhân và thực thể của Belarus liên quan đến việc nước này buộc một máy bay dân sự của hãng hàng không Ryanair Ireland hạ cánh khẩn cấp để kiểm tra an ninh. Trong một thông báo, Bộ trên nêu rõ Mỹ đã đưa 16 cá nhân và thực thể của Belarus vào danh sách đen. Mỹ cho rằng động thái này là nhằm vào các đồng minh thân cận của Tổng thống Lukashenko, trong đó có thư ký báo chí của nhà lãnh đạo Belarus và Chủ tịch Hội đồng Cộng hòa, tức Thượng viện Belarus. Tương tự cùng ngày, Văn phòng Bộ Ngoại giao Anh cho hay nước này đã đưa một số quan chức cấp cao và một vài thực thể của Belarus vào danh sách trừng phạt, trong đó có một nhà xuất khẩu dầu mỏ. Trong một tuyên bố, phía Anh nêu rõ nước này cùng với Mỹ, Canada và Liên minh châu Âu EU đã áp đặt lệnh trừng phạt nhằm vào 7 cá nhân và một thực thể của Belarus. Ngoài ra, Anh cũng trừng phạt 4 cá nhân và một thực thể có liên quan đến các vấn đề khác tại Belarus. Vừa qua, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Kishi Nobuo hôm 22 tháng 6 cho rằng lực lượng phòng vệ mặt đất của Nhật Bản và quân đội Mỹ sẽ tổ chức một trong những cuộc tập trận lớn nhất từ trước đến nay. Cuộc tập trận này có tên là Lá Chắn Phương Đông sẽ được tiến hành trên khắp đất nước đến hết ngày 11 tháng 7. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Kishi Nobuo hôm thứ Ba thông báo rằng cuộc tập trận Lá Chắn Phương Đông sẽ được tiến hành trên khắp đất nước đến hết ngày 11 tháng 7 và đây được xem là cuộc tập trận lớn nhất từ trước đến nay. Khoảng 3.000 nhân viên Nhật Bản và Mỹ sẽ tham gia cuộc tập trận năm nay. Cuộc tập trận này đã được Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản và Mỹ xác nhận vào tháng 3 nhằm tăng cường khả năng phản ứng nhanh thông qua đào tạo cấp cao. Ông Kishi nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường quan hệ đối tác giữa lực lượng phòng vệ và quân đội Mỹ trong bối cảnh môi trường an ninh khu vực ngày càng nghiêm trọng. Ông bày tỏ hy vọng cuộc tập trận này sẽ thúc đẩy khả năng răn đe và phản ứng của Liên minh Nhật-Mỹ. Vào ngày 22 tháng 6 vừa qua, Đại sứ Trung Quốc tại Mỹ Thôi Thiên Khải thông báo ông sẽ thôi giữ chức vụ này sau 8 năm làm việc tại Washington. Tuy nhiên, không nêu thời gian cụ thể. Ông Thôi Thiên Khải đảm nhận vị trí đại sứ tại Mỹ từ năm 2013 và là nhà ngoại giao Trung Quốc giữ vị trí này lâu nhất trong lịch sử. Đại sứ Trung Quốc tại Mỹ Thôi Thiên Khải vào ngày 22 tháng 6 đã thông báo ông sẽ thôi giữ chức vụ này sau 8 năm làm việc tại Washington. Theo bài đăng trên trang web của Đại sứ quán Trung Quốc tại Mỹ, trong đó đánh giá quan hệ Mỹ-Trung hiện đang đứng trước một ngã rẽ quan trọng, buộc hai bên phải lựa chọn giữa đối thoại hoặc đối đầu. Theo mạng truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN, ông Thôi cũng kêu gọi cộng đồng người Trung Quốc hiện sống ở Mỹ cùng tích cực tham gia chia sẻ trách nhiệm thúc đẩy hòa bình và ổn định thế giới. Động thái này diễn ra trong bối cảnh Mỹ-Trung thời gian qua có mâu thuẫn trong nhiều vấn đề như thương mại, công nghệ và an ninh khu vực. Truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin nhiều khả năng ông Tần Cương, cựu phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc sẽ được bổ nhiệm thay vị trí của ông Thôi Thiên Khải.
Thưa quý vị, tại phiên họp thường kỳ lần thứ 47 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc tại Geneva hôm thứ Hai, đặc phái viên Trung Quốc Chen Su cho biết rằng chính quyền Bắc Kinh ủng hộ lời kêu gọi của Liên Hiệp Quốc về việc phân phối công bằng vaccine ngừa Covid-19 trong bối cảnh đại dịch vẫn đang lan rộng trên thế giới, gây ra hàng loạt các tác động tiêu cực đến sự phát triển kinh tế và xã hội của các nước, đặc biệt là các nước đang phát triển. Đặc phái viên Trung Quốc Chen Su mới đây cho biết tại phiên họp thường kỳ lần thứ 47 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc tại Geneva hôm thứ Hai rằng Trung Quốc ủng hộ lời kêu gọi của Liên Hợp Quốc về việc phân phối công bằng vaccine COVID-19. Ông Chen cho biết đại dịch đã cho thấy tầm quan trọng của các quyền kinh tế, xã hội và văn hóa, cũng như tầm quan trọng của sự đoàn kết và hợp tác giữa các quốc gia. Phát biểu thay mặt cho hơn 60 quốc gia cùng chí hướng, ông Chen kêu gọi phân bố công bằng toàn cầu vaccine COVID-19 cứu mạng. Vaccines are powerful tools. Vaccine là công cụ mạnh mẽ để giải quyết đại dịch và nó trở thành hàng hóa công cộng toàn cầu. Tuy nhiên, khả năng tiếp cận, sẵn có và khả năng chi trả của vaccine đã trở thành một vấn đề nghiêm trọng. Chúng tôi lo lắng bởi xu hướng chủ nghĩa dân tộc vaccine và dự trữ vaccine. Chúng tôi ủng hộ lời kêu gọi của Liên Hợp Quốc về việc phân phối công bằng và hợp lý các vaccine COVID-19 trên toàn cầu, đồng thời kêu gọi tất cả các quốc gia trên tinh thần đoàn kết và hợp tác quốc tế hãy cải thiện khả năng tiếp cận, khả năng chi trả và sản xuất vaccine, đặc biệt là các nước kém phát triển nhất. Ông kêu gọi các quốc gia phát triển tham gia hợp tác quốc tế để giúp các quốc gia đang phát triển đạt được phát triển bền vững và giảm thiểu hiệu quả của tác động COVID-19. Vào ngày 21 tháng 6 vừa qua, chính phủ Úc tuyên bố sẽ phản đối mạnh mẽ kế hoạch của Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hiệp Quốc UNESCO nhằm đưa rạn san hô Great Barrier của nước này vào danh sách đang gặp nguy hiểm do chịu ảnh hưởng nghiêm trọng của tình trạng biến đổi khí hậu. Vào ngày 21 tháng 6, UNESCO đã công bố một dự thảo báo cáo, trong đó khuyến nghị hạ cấp danh hiệu di sản thế giới của Great Barrier do sự sụt giảm san hô nghiêm trọng tại đây. Các nhà vận động bảo vệ môi trường cho rằng quyết định trên cho thấy Úc đã hành động chưa đủ và quyết liệt nhằm hạn chế lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính. Bộ trưởng Môi trường Úc Susan Lee cho rằng kế hoạch này không tính đến hàng tỷ đô la mà nước này đã chi cho nỗ lực bảo vệ rạn san hô lớn nhất thế giới của mình. Bà Lee giận dữ tuyên bố đây là quyết định sai lầm, rõ ràng có tác động chính trị phía sau. Chính phủ Úc đã hạ triển vọng dài hạn của rạn san hô xuống mức rất kém sau các đợt tẩy trắng hàng loạt liên tiếp vào năm 2016-2017. Hiện tượng tẩy trắng xảy ra khi nhiệt độ nước biển thay đổi khiến san hô đẩy các loài tảo cộng sinh sống trong tế bào của chúng ra ngoài và san hô bị mất màu. Trải dài hơn 2.400 km ngoài khơi bờ biển bang Queensland của Úc, Great Barrier là quần thể san hô lớn nhất thế giới, mỗi năm thu về khoảng 4,8 tỷ đô la cho ngành du lịch Úc trước khi đại dịch Covid-19 ập đến. Tuy nhiên, quần thể san hô này đang bị tàn phá nặng nề do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu. Vào ngày 22 tháng 6 vừa qua, phát biểu tại cuộc gặp đặc phái viên Mỹ về Triều Tiên Sung Kim trong khuôn khổ chuyến thăm Hàn Quốc, Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Lee In-yong đã kêu gọi hợp tác tích cực và nhanh chóng giữa Hàn Quốc và Mỹ để đưa Triều Tiên trở lại bàn đàm phán. Ông kêu gọi tiến hành các cuộc thảo luận mật thiết giữa Mỹ và Hàn Quốc về cú hích của Seoul trong hợp tác liên triều nhiều mặt như là viện trợ nhân đạo, đoàn tụ các gia đình bị ly tán sau chiến tranh Triều Tiên và các nỗ lực ứng phó với đại dịch Covid-19. Phát biểu tại cuộc gặp đặc phái viên Mỹ về Triều Tiên Sung Kim trong khuôn khổ chuyến thăm Hàn Quốc, Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Lee In-yong giờ là thời điểm đặc biệt quan trọng để hướng đến mô hình đối thoại. Ông kêu gọi tiến hành các cuộc thảo luận mật thiết giữa Mỹ và Hàn Quốc về cú hích của Seoul trong hợp tác liên triều nhiều mặt như viện trợ nhân đạo, đoàn tụ các gia đình bị ly tán sau chiến tranh Triều Tiên và các nỗ lực ứng phó với đại dịch Covid-19. Về phần mình, ông Sung Kim cho biết hai nước đã hợp tác rất chặt chẽ về mọi mặt quan trọng trong chính sách Triều Tiên và bày tỏ ủng hộ đối ngoại, hợp tác và cam kết liên triều hữu ích với Bình Nhưỡng. Ông Sung nhấn mạnh, hai nước đồng minh đang tiếp xúc chặt chẽ về vấn đề Triều Tiên kể từ khi Tổng thống Joe Biden lên nắm quyền tại Mỹ, đồng thời bày tỏ ủng hộ các nỗ lực của Hàn Quốc nhằm khởi động lại quan hệ liên triều bị đình trệ thông qua các trao đổi xuyên biên giới. Vừa qua, lễ tưởng niệm 80 năm ngày phát xít Đức phát động cuộc xâm lược Liên Xô đã được tổ chức tại thủ đô Moscow của Nga vào rạng sáng ngày 22 tháng 6. Trong đó thì nhiều cựu chiến binh, tình nguyện viên và các nhà hoạt động xã hội đã cho thắp hàng nghìn ngọn nến tượng trưng cho số ngày diễn ra cuộc chiến tranh chống lại chủ nghĩa phát xít của quân đội và nhân dân Liên Xô. Tài khoản Twitter của chính phủ Nga viết, ngày tưởng niệm và nỗi buồn 22 tháng 6 2021 đánh dấu 80 năm cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại bắt đầu. Vào ngày này, chúng tôi tưởng nhớ tới 27 triệu người dân Liên Xô đã bị giết hại bởi bàn tay của phát xít.
Thưa quý vị, theo báo cáo mới nhất của Liên Hiệp Quốc, hơn 8.500 trẻ em đã được sử dụng làm binh lính và gần 2.700 trẻ em khác đã thiệt mạng trong các cuộc xung đột trên khắp thế giới. Theo đó, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres đã gửi báo cáo về vấn đề trẻ em và xung đột vũ trang cho Hội đồng Bảo an, trong đó nhấn mạnh các hành vi giết hại, hành hạ và lạm dụng tình dục, bắt cóc hoặc là tuyển dụng, từ chối tiếp cận viện trợ và tấn công các trường học và bệnh viện. Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres đã gửi báo cáo về vấn đề trẻ em và xung đột vũ trang cho Hội đồng Bảo an, trong đó nhấn mạnh các hành vi giết hại, hành hạ và lạm dụng tình dục, bắt cóc hoặc tuyển dụng, từ chối tiếp cận viện trợ và tấn công các trường học và bệnh viện. Báo cáo xác minh rằng đã có tới hơn 19.000 trẻ em bị xâm phạm trong 21 cuộc xung đột. Các vụ vi phạm nhiều nhất trong năm 2020 là ở Somalia, Cộng hòa Dân chủ Congo, Afghanistan, Syria và Yemen. Đặc biệt, đã có tới hơn 8.500 trẻ em bị tuyển dụng làm binh lính, hơn 2.600 trẻ em khác đã thiệt mạng và hơn 5.700 trẻ em bị thương trong các cuộc xung đột khác nhau. Đáng chú ý, báo cáo cũng nêu đích danh các bên tham gia xung đột với hy vọng thúc đẩy họ thực hiện các biện pháp bảo vệ trẻ em. Danh sách này từ lâu đã gây tranh cãi đối với các nhà ngoại giao. Ngoài ra, chính phủ Ả Rập Saudi và Israel được cho là gây áp lực trong những năm gần đây để không có tên trong danh sách đen. Vào thứ Hai, 21 tháng 6 vừa qua, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã có một cuộc họp với các đế chế tài chính bao gồm Ngân hàng Nông nghiệp Trung Quốc, Agribank và Alipay để kiểm soát chặt chẽ hơn hoạt động giao dịch tiền điện tử. Động thái này diễn ra sau khi nội các Trung Quốc vào tháng trước tuyên bố sẽ trấn áp hoạt động mua bán và đảo Bitcoin. Trong cuộc họp, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc kêu gọi các ngân hàng và tổ chức thanh toán kiểm soát chặt chẽ hơn hoạt động giao dịch tiền điện tử. Theo cơ quan này, giao dịch đầu cơ bằng tiền điện tử làm xáo trộn trật tự kinh tế và tài chính Trung Quốc, nguy cơ gia tăng các hoạt động tội phạm như chuyển tài sản bất hợp pháp và rửa tiền, đồng thời gây rủi ro cho tài sản của mọi người. Do vậy, các ngân hàng, tổ chức tài chính và các nền tảng thanh toán cần tiến hành rà soát, xác định các sàn giao dịch tiền điện tử và giới giao dịch mua bán tự do, đồng thời ngăn chặn giao dịch tiền điện tử và các kênh thanh toán liên quan. Ngoài ra, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc yêu cầu các cơ quan này tăng cường đầu tư công nghệ, siết chặt kiểm soát giao dịch tiền điện tử, không cung cấp các sản phẩm hoặc dịch vụ liên quan đến tiền điện tử. Tháng trước, Trung Quốc đã tuyên bố cấm các dịch vụ tài chính và thanh toán liên quan đến việc sử dụng hình thức tiền điện tử, đồng thời khẳng định sẽ siết chặt các hoạt động khai thác và kinh doanh đồng Bitcoin. Cảnh sát Trung Quốc đầu tháng 6 cũng bắt giữ hơn 1.100 nghi phạm liên quan đến các hoạt động rửa tiền bất hợp pháp thông qua hình thức sử dụng tiền điện tử. Thưa quý vị, vào ngày 15 tháng 6, thì Quốc hội Hungary đã bỏ phiếu thông qua một dự luật, theo đó cấm phổ biến trong trường học những nội dung ủng hộ quan hệ đồng giới và chuyển giới. Hôm thứ Ba 22 tháng 6, Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Đức Michael Roth cho biết rằng luật mới này của Hungary vi phạm rõ ràng các giá trị của Liên minh châu Âu. Trong một cuộc họp với những người đồng cấp EU tại Luxembourg, ông Roth nhấn mạnh rằng Liên minh châu Âu không phải là một thị trường đơn lẻ hay là một liên minh tiền tệ. Chúng tôi là một cộng đồng của các giá trị và những giá trị này ràng buộc tất cả chúng tôi lại với nhau. Vì vậy, thiểu số không nên bị nghi ngờ. Thiểu số về giới tính cũng phải được đối xử một cách tôn trọng nhất. Vào năm 2019, Tòa án tối cao Tây Ban Nha đã kết án 9 nhà lãnh đạo phong trào ly khai của vùng Catalonia từ 9 đến 13 năm tù về tội xúi giục nổi loạn trong cuộc trưng cầu dân Ý năm 2017. Tuy nhiên, vào ngày 22 tháng 6 vừa qua, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez cũng đã cho biết chính phủ của ông sẽ ân xá cho 9 nhà lãnh đạo này. Ông cho rằng việc ân xá này là cần thiết để thúc đẩy đối thoại giữa hai bên. Ông Sánchez đưa ra thông báo ở Barcelona trong khi vạch ra lộ trình cho tương lai của khu vực Đông Bắc trước vài trăm đại diện xã hội dân sự. Ông nói ngày mai, 22 tháng 6, theo tinh thần khoan dung của hiến pháp, tôi sẽ đề xuất nội các thông qua lệnh ân xá này. 12 nhà lãnh đạo ly khai đã bị kết án vì tội gây rối cùng các tội danh khác. 9 người trong số này đã bị kết án tù dài hạn sau khi họ thúc đẩy các cuộc trưng cầu ly khai bị cấm và tuyên bố độc lập vài ngày sau đó dựa trên kết quả cuộc trưng cầu. Vào ngày 15 tháng 4, Nga đã tạm ngừng các chuyến bay đến Thổ Nhĩ Kỳ do lo ngại về Covid-19. Và sau 2 tháng khi tình hình dịch bệnh ở Thổ Nhĩ Kỳ đã được kiểm soát, các chuyến bay giữa hai nước đã được nối lại và chuyến bay đầu tiên đánh dấu sự kiện này là từ thủ đô Moscow của Nga đến Antalya, miền nam của Thổ Nhĩ Kỳ. Một nhóm khách du lịch Nga đầu tiên đã đến tỉnh Antalya, miền nam của Thổ Nhĩ Kỳ, khi Nga nối lại giao thông đường hàng không với Thổ Nhĩ Kỳ vào thứ Ba ngày 22 tháng 6. Vào ngày 15 tháng 4, Nga đã tạm ngừng các chuyến bay đến Thổ Nhĩ Kỳ do lo ngại về Covid-19. Sau 2 tháng, du khách Nga bắt đầu đến Thổ Nhĩ Kỳ trở lại. Một máy bay của Turkish Airlines khởi hành từ sân bay Vnukovo ở thủ đô Moscow của Nga, hạ cánh xuống sân bay Antalya vào lúc 2 giờ 40 với 132 hành khách.
Các du khách đã xuống máy bay, đi qua máy ảnh nhiệt và vào sân bay. Sau khi làm thủ tục hộ chiếu, họ di chuyển đến các khách sạn. Trong ngày, hơn 12.000 khách du lịch dự kiến sẽ đến Antalya bằng 44 máy bay từ Nga đến Thổ Nhĩ Kỳ. Thổ Nhĩ Kỳ là một trong những điểm du lịch chính của người dân Nga. Đất nước này đã chào đón 2,1 triệu người Nga vào năm ngoái và khoảng 6 triệu người vào năm 2019 trước đại dịch, chiếm khoảng 12% tổng lượng khách du lịch nước ngoài trong năm. Thưa quý vị, vào thứ Hai 21 tháng 6, Canada đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Người Bản địa quốc gia. Tuy nhiên, sự kiện năm nay diễn ra trong không khí ảm đạm khi vào cuối tháng 5 vừa qua, giới chức Canada đã phát hiện 215 hài cốt trẻ em, vốn là học sinh của trường nội trú Kamloops Indian ở tỉnh bang British Columbia, nhờ dùng vào sóng radar xuyên mặt đất và được biết rằng là đứa trẻ nhất là mới 3 tuổi và ngôi trường đã đóng cửa vào năm 1978. Lễ kỷ niệm Ngày Nhân dân Bản địa quốc gia ở Canada diễn ra khá ảm đạm vào thứ Hai ngày 21 tháng 6, diễn ra khoảng một tháng sau khi phát hiện ra hài cốt của 215 trẻ em bản địa tại một trường nội trú cũ. Các bài hát truyền thống đã được hát tại một buổi lễ vào lúc bình minh ở Estate John ở Newfoundland và Labrador. Tại Summerside, nhà thờ Cassidy Garland đã đọc bài thơ Hide and Seek để vinh danh hàng nghìn trẻ em bản địa đã chết. Từ năm 1831 đến năm 1996, các trường nội trú của Canada đã ép buộc 150.000 trẻ em ra khỏi nhà. Và cũng từ đây, các vụ lạm dụng và đối xử tệ bạc đã liên tiếp xảy ra trên khắp đất nước. Ủy ban Sự thật và Hòa giải năm 2015 đã gọi đây là tội ác diệt chủng văn hóa. Giáo hội Công giáo đã điều hành nhiều trường học, tuy nhiên, Vatican đã không xin lỗi về việc này, mặc dù Giáo hoàng Francis nói rằng ông rất đau đớn trước tin buồn này. Vào năm 2019, chính phủ đã hứa sẽ chi 33,8 triệu đô la Canada trong vòng 3 năm để hỗ trợ việc tìm thi thể của những trẻ em học tại trường nội trú. Tuy nhiên, đến nay có 27,1 triệu đô la Canada vẫn chưa được chi. Vào thứ Ba 22 tháng 6, Tòa Phúc thẩm Hồng Kông đã bảo lưu quyết định không có bồi thẩm đoàn trong phiên tòa xét xử Anton Jinkit, người đầu tiên bị buộc tội theo luật an ninh quốc gia mới, một quyết định mang tính bước ngoặt đánh dấu sự từ bỏ truyền thống thông luật của Hồng Kông. Tòa Phúc thẩm của Hồng Kông hôm thứ Ba 22 tháng 6 đã giữ nguyên quyết định không cần bồi thẩm đoàn trong phiên xét xử đối với ông Tong Jinkit, người đầu tiên bị buộc tội theo luật an ninh quốc gia mới. Một quyết định mang tính bước ngoặt đánh dấu sự rời bỏ truyền thống thông luật của Trung tâm Tài chính Toàn cầu. Tháng trước, Tòa sơ thẩm tại Tòa án cấp cao đã ra phán quyết rằng Anton Jinkit sẽ phải đối mặt với một phiên tòa mà không có bồi thẩm đoàn với lý do nhận thấy rủi ro về sự an toàn cá nhân của các bồi thẩm viên và các thành viên gia đình của họ. Sau đó, luật sư của Anton đã kháng cáo. Cảnh sát cho biết Anton đã mang một tấm biển có nội dung giải phóng Hồng Kông, cuộc cách mạng của thời đại chúng ta và lái xe máy của anh vào các sĩ quan trong cuộc biểu tình hôm 1 tháng 7 năm ngoái, khiến nhiều người bị thương trước khi bị bắt. Và đó cũng là ngày đầu tiên mà luật an ninh mà Bắc Kinh áp đặt lên đặc khu có hiệu lực. Anton, 24 tuổi, bị buộc tội kích động với chủ nghĩa ly khai và khủng bố. Cơ quan tư pháp Hồng Kông mô tả việc xét xử bởi bồi thẩm đoàn là một trong những đặc điểm quan trọng nhất của hệ thống luật pháp của thành phố, một truyền thống thông luật được thiết kế cho phép các bị cáo có thêm bảo vệ trước khả năng bị nhà cầm quyền lạm quyền. Điều 47 của luật mới do Bắc Kinh soạn thảo, trong đó các tòa án do Đảng Cộng sản kiểm soát và tỷ lệ kết án gần 100%, nêu 3 trường hợp mà bồi thẩm đoàn có thể bị loại bỏ, bảo vệ bí mật nhà nước, các vụ án liên quan đến lực lượng nước ngoài và bảo vệ sự an toàn của hội thẩm. Mới đây, thì Viện Nghiên cứu quả câu kỳ tử đầu tiên của Trung Quốc đã được khánh thành vào ngày 21 tháng 6 vừa qua tại thành phố Ngân Xuyên thuộc khu tự trị Ninh Hạ. Chính phủ Trung Quốc hy vọng rằng sự ra đời của viện nghiên cứu này sẽ giúp thúc đẩy phát triển ngành công nghiệp của quốc gia này phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới. Quả câu kỳ tử còn được gọi là quả mâm xôi, là một đặc sản của khu tự trị Ninh Hạ, Trung Quốc và mang nhiều giá trị dinh dưỡng. Loại quả này đã gắn liền với hàng ngàn năm lịch sử y học của Trung Quốc. Từ thời cổ đại, câu kỳ tử đã trở thành vị thuốc được sử dụng để chữa trị các bệnh về gan, cải thiện thị lực và duy trì sức khỏe. Trồng và thu hoạch quả câu kỳ tử đã và đang là một ngành công nghiệp chủ chốt ở Ninh Hạ. Việc trồng loại quả này không những phủ xanh vùng đất khô cằn ở Ninh Hạ, mà còn tạo nên việc làm, mang lại kinh tế cho cuộc sống của người dân địa phương. Nhằm để có thể nâng cao giá trị cho ngành công nghiệp lâu đời của Ninh Hạ, Trung Quốc đã chọn thành phố Ngân Xuyên là nơi thành lập Viện Nghiên cứu quả câu kỳ tử đầu tiên trên thế giới. Viện nghiên cứu này đã được khánh thành vào ngày 21 tháng 6 vừa qua.
Ông Gu Bingchen, giám đốc viện nghiên cứu cho biết, viện được thành lập với vai trò như một tảng mỡ, không những hỗ trợ nghiên cứu dược chất và chế biến chuyên sâu câu kỳ tử nhằm tạo ra các loại thuốc và sản phẩm mới có giá trị, mà còn mang lại nhiều lợi ích trong việc phát triển công nghiệp địa phương, cũng như đẩy mạnh phát triển nền kinh tế nước nhà. Vừa qua thì một công ty của Đức có tên là Volocopter cũng đã thực hiện chuyến bay đầu tiên của hãng taxi bay chạy bằng điện tại Pháp trong một triển lãm ở sân bay Le Bourget gần Paris với mục tiêu đưa vào hoạt động cho Thế vận hội Olympic tại quốc gia này vào năm 2024. Chiếc taxi bay trông giống như là một chiếc trực thăng nhỏ đã cất cánh và hạ cánh thẳng đứng trên sân bay Bourget mà không có hành khách nào. Chuyến bay kéo dài 3 phút diễn ra tương đối thuận lợi. Công ty Đức Volocopter đã thực hiện chuyến bay đầu tiên của taxi điện tại Pháp tại một triển lãm ở sân bay Le Bourget gần Paris với mục tiêu đưa vào hoạt động cho Thế vận hội Olympic tại quốc gia này vào năm 2024. Công ty Volocopter cho biết trong một tuyên bố, chiếc taxi bay với thiết kế giống như một chiếc trực thăng loại nhỏ đã thực hiện cất cánh và hạ cánh thẳng đứng trên sân bay Bourget nhưng không chở khách trong một chuyến bay thử nghiệm kéo dài 3 phút. Chiếc taxi bay được quãng đường dài 500 m với vận tốc lên tới 30 km/h và cao 30 m. Taxi bay có một khoang hành lý và có sức chứa cho 2 người. Theo Reuters, dịch vụ taxi bay ban đầu sẽ phải có người điều khiển, tuy nhiên mục tiêu chính vẫn là hướng đến dịch vụ taxi bay không người lái. Thưa quý vị, với việc cơ sở vật chất được cải tạo và một số cuộc triển lãm mới đã được bổ sung, các bảo tàng của Uruguay đang rất háo hức được mở cửa trở lại cho công chúng ghé thăm sau 3 tháng bị đóng cửa do các hạn chế trong mùa dịch. Nhiều người dân đã nói vui rằng vậy là cuối cùng họ không còn đi bảo tàng online nữa, sẽ không còn phải sờ các cổ vật bằng mắt nữa. Bảo tàng trực tuyến đã trở thành một trải nghiệm đáng nhớ trong mùa dịch này, tuy nhiên đó chỉ là bất đắc dĩ, bởi bảo tàng là một trải nghiệm trực diện để tìm hiểu tác phẩm hay là đồ vật hay bất cứ thứ gì. Việc nhìn trực tiếp sẽ có kết quả tốt hơn, điều mà chỉ nhìn qua ảnh thôi sẽ khó mà có được. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị, xin chào và hẹn gặp lại.